xin chào đại gia đình Karate của Thỏ đã quay trở lại rồi đây. Và ngày hôm nay thì trong video này Thỏ sẽ giải mã một cái hiện tượng mà rất hot trong thời gian gần đây. Đấy là kem lười của MKUP và một cái sản phẩm của hãng nữa mà Thỏ thấy khá là tò mò. Cái kem lười này thì là một trong những cái sản phẩm mà mình thấy hiện quảng cáo rất nhiều ở trên Facebook của mình, trên new feed của mình. Trời ơi, ngày nào mình kéo new feed mình cũng nhìn thấy nó, làm cho mình không thể nào không tò mò về cái sản phẩm này vì cái tên của nó quá là đặc biệt, kem lười. Sau khi mà mình nhìn thấy em kem lười này thì mình có vào website của hãng và mình tìm hiểu được một cái sản phẩm cũng khá là đặc biệt và gây tò mò cho mình. Đấy là kem che hình xăm. Nó là một em concealer nhưng mà độ che phủ của nó siêu cao để có thể che được những vết sẹo này, những vết khuyết điểm lớn và cả hình xăm của cơ thể mình nữa. Mình đọc được những thông tin rất là thần thánh về những em này, thế nên là hôm nay video này sẽ dành để mổ xẻ hai em sản phẩm này để xem là cái brand này của Đài Loan nó có thực sự gây ấn tượng cho Thỏ không nhá. Trước hết thì chúng mình sẽ nói về cái sản phẩm kem lười này. Tên của em này thì là Real Complexion Cream. Em này thì nó là kem dưỡng da chứ nó không phải là một sản phẩm make up. Cái sản phẩm này khi mà mọi người dùng thì mọi người có thể không tẩy trang mà sẽ sử dụng như là một cái lớp dưỡng ẩm, dưỡng sáng da trước khi chúng mình đi ngủ cũng được. Hoặc là chúng mình có thể dùng cả một ngày trời từ buổi sáng. Nếu như bạn sử dụng em này từ buổi sáng thì các bạn vẫn nên tẩy trang trước khi các bạn đi ngủ. Tại vì nếu mà mình đi cả ngày về mà mình không tẩy trang, cái lớp kem nó sẽ bám bụi ở ngoài đường về, nó làm bí tắc lỗ chân lông và chắc chắn là sẽ sinh ra mụn. Thế nên là cho dù em này được quảng cáo là không phải tẩy trang thì vẫn nên tẩy trang nếu như các bạn dùng nó một ngày trời nhá. Em này thì có cả hyaluronic acid để cấp ẩm cho làn da. Đấy là một cái thành phần mà dưỡng ẩm mình rất yêu thích. Em này ở trên bao bì cũng được ghi là alcohol và paraben free, không có cồn và không có paraben. Trong em kem này thì có một thành phần khá là thú vị có tên là tranexamic acid và trong này thì có 2%. Tranexamic acid thì đã được sử dụng trong khá là nhiều các thập kỷ qua, được sử dụng với mục đích ban đầu ấy thì đấy là cầm máu trong các cuộc phẫu thuật và dành cho những bệnh nhân mà hay thường mắc những cái bệnh mà chảy máu nhiều. Và sau đó khi các bác sĩ nhận ra rằng khi tiêm em ý vào da thì em ý phát huy tương đối tốt cái khả năng làm sáng da, và từ đó tranexamic acid thì được sử dụng rộng rãi để điều trị các vết nám này, các vết thâm này và sáng da dành cho phụ nữ trong mỹ phẩm. Đây là những cái thành phần mà Thỏ thấy tương đối thú vị của cái em kem này. Em kem này hoạt động như thế nào? Thì rất là đơn giản thôi, và mình nghĩ rằng một số bạn có lẽ là đã quen với một số cái dòng kem có công dụng tương tự rồi. Thì đó là kem nâng tông da mọi người ạ. Khi mà mình đọc cái lời quảng cáo của em này ở trên mạng, mình thấy ghi là kem lười thì thực sự là mình không hiểu. Nhưng sau đấy thì khi mà mình xem một số các video review này và sau khi mà mình sở hữu em nó và mình thử tự trải nghiệm thì mình nhận ra rằng em này rất quen thuộc, tại vì mình đã từng sử dụng một số các cái sản phẩm của Hàn Quốc với công dụng tương tự rồi. Đó là nó sẽ nâng tông da của mình trắng hơn, sáng hơn và dưỡng sáng da cho mình từ bên trong. Tức là mặc dù nó hoạt động là một em kem dưỡng ẩm nhưng nó lại có một cái công dụng tương đối giống với cả những cái sản phẩm make up, đấy là làm sáng da cho mình. Thế nhưng cái độ trắng sáng của nó sẽ rất là tự nhiên. Khi mà các bạn apply lên da, vỗ nhẹ cho kem thấm đều ở trên da thì các bạn sẽ thấy là da của mình bỗng nhiên trắng hồng hào hơn và trông căng bóng cực kỳ khỏe mạnh. Và khi kem đã ngấm hẳn vào da của mình rồi thì các bạn sẽ thấy làn da của mình kiểu trắng sáng tự nhiên, chứ không phải là trắng sáng theo cái kiểu là mình sử dụng kem nền hay cushion để make up. Và bởi vì em ý chỉ là một em kem dưỡng da và nâng tông sáng da thôi, thế nên là em ý sẽ không có tác dụng che khuyết điểm, che đi các cái nốt mụn của mình. Tuy nhiên thì cái việc mà em ý làm sáng da, làm đều màu da hơn thì cũng sẽ giúp làn da của chúng mình trông trắng sáng và khỏe mạnh hơn rất nhiều. Thỏ thì đã sử dụng em này khoảng gần 2 tuần đổ lại đây trước khi mình quyết định làm cái video này. Tại vì mình cần có một cái thời gian để trải nghiệm, vì đối với mình đây vẫn là một cái sản phẩm dưỡng da chứ không phải là một sản phẩm make up. Thế nên mình cần nhiều thời gian để tìm hiểu về em nó. Và sau khi mà mình dùng thì mình thấy là làn da của mình được cung cấp độ ẩm tương đối tốt. Và thậm chí mình có thể sử dụng em này như một lớp kem lót trước khi mà mình trang điểm luôn. Các bạn sẽ thấy là da của mình cực kỳ căng bóng sáng khi mà các bạn ra đường. Nếu mà bạn nào mà đang đi học ấy, các bạn học sinh ấy, hoàn toàn có thể sử dụng một lớp kem lười này và sau đó đi đến trường luôn. Các bạn không cần phải sử dụng concealer để che khuyết điểm, không cần phải sử dụng cushion để make up, mà cái em kem lười này sẽ là một cái giải pháp tối ưu để trông cái làn da của bạn tươi tắn, sáng khỏe nhưng mà lại không quá là hoàn hảo. Thế nên khi mà chúng mình đi học thì trông nó sẽ vẫn rất là tự nhiên. Tiếp đến thì chúng mình sẽ nói tới em che hình xăm này. Thực chất thì mình đã sử dụng em này rồi, cả hai em này luôn. Mình sử dụng nó trong đám cưới cô Sen
Vì trong ngày cưới thì mình phải che hình xăm trên tay của bạn mình đi để cô dâu mặc váy cưới nó đẹp hơn ấy. Thế nên là mình cũng đã được tự trải nghiệm cái sản phẩm này rồi. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem bằng cách thử test che hình xăm trên cổ tay mình để các bạn tự kiểm nghiệm cái độ hiệu quả của nó nhá. Em kem che hình xăm này mình thấy có 2 tông màu, một cái là tông sáng, một cái là tông tối hơn. Thực chất thì để mà nói thì 2 tông màu cũng là quá ít. Vì hôm nọ mình sử dụng cho sen ấy thì mình thấy rằng là không có tông màu nào trong 2 cái tông màu này nó thực sự ăn khớp hoàn toàn với cả làn da của bạn mình. Thế nên là đây là một cái điểm trừ, tại vì nó hơi bị ít các cái sự lựa chọn. Đây mình sẽ xoát ra tay để các bạn có thể thấy được cái sự khác biệt của 2 tông màu này nhá. Đây là tông màu sáng và đây là tông màu tối. Cái tông này nó tương đối giống với cả làn da trung bình của Việt Nam, và cái tông sáng này nó sẽ sáng hơn chút xíu thôi. Nó không phải là quá sáng, tại vì có lẽ là đây là brand của Đài Loan ấy. Thế nên là cái tông màu nó cũng sẽ phù hợp với làn da của các bạn châu Á. Thì mình sẽ sử dụng cái tông sáng này để cho cổ tay của mình, tại vì bao giờ phần cổ tay cũng là phần trắng nhất ở trên cơ thể của mình. Ngày xưa mình cũng đã từng kiểu thử xem một cái video hướng dẫn che hình xăm rồi, nhưng mà mình kiểu cũng chưa có kinh nghiệm nhiều lắm ấy. Mình sẽ bóp ra một ít như thế này, và sau đó thì sẽ dùng em bông mút này để dặm. Các bạn có thể thấy là cái độ che phủ của em này nó kiểu, trời ơi, kiểu nó siêu cao luôn, chứ không phải nó cao một cách bình thường nữa mọi người. Nó dày khủng khiếp luôn ấy. Nhưng mà khi mà mình che hình xăm thì mình sẽ che lan cả sang cả những cái vùng lân cận nữa, để tránh cái tình trạng là cái vùng này tự nhiên nó không đều màu. Đây là hiệu quả che hình xăm. Thì thực ra nó không phải là che phủ được 100% luôn đâu mọi người ạ. Nó sẽ vẫn để lại một lớp hình mờ mờ ở trên tay của chúng mình. Cá nhân Thỏ thì thấy rằng là để mà nói là che phủ dày thì đúng là nó rất dày thật. Nhưng nếu mà mọi người muốn che hết được cái hình xăm của mình thì mọi người sẽ phải sử dụng một vài lớp chứ không chỉ một lớp. Thì cái bước tiếp theo các bạn có thể sử dụng đấy là các bạn dùng một lớp phấn gì cũng được, phấn rôm cũng được, phấn phủ cũng được, và các bạn sẽ dặm lên cái hình xăm này. Tiếp đến các bạn sẽ dùng thêm một cái lớp này nữa. Các bạn có thể sử dụng ngón tay để cái độ che phủ của nó được cao hơn, hoặc là sử dụng bông mút cushion cũng được. Đó. Và mình sẽ lại tiếp tục dặm vào cái hình xăm này. Sau đó các bạn sẽ lại phủ một lớp phấn bất kỳ lên nhé. Nếu mà các bạn sử dụng phấn phủ mà có độ che phủ càng cao thì càng tốt. Nó sẽ càng hỗ trợ cho cái kem này che được cái hình xăm tốt hơn. Thì đây là cái hiệu quả che phủ hình xăm mà mình sử dụng của cái em che hình xăm này. Thực ra để mà nói, khi lần đầu mà mình mở cái tuyếp nắp này ra và mình thử sử dụng nó thì mình tương đối ấn tượng với cái độ che phủ của nó. Độ che phủ của nó thực sự rất là cao. Thế nhưng mà nói đi cũng phải nói lại thì nó sẽ chỉ che được những cái hình xăm mà nó nhỏ và cái nét của nó càng mảnh thì che càng dễ. Còn nếu như cái hình xăm của bạn nét quá dày, quá đậm và quá sâu ở trên da thì Thỏ phải nói rằng nó rất khó để có thể che phủ được. Và với những cô nào mà da quá ngăm giống như Sen nhà mình ấy, Sen nhà mình thì da siêu ngăm luôn, thì cái em màu tối của em kem che khuyết điểm này nó cũng không ăn thua với da của Sen luôn. Thế nên là nó tương đối không được đồng đều màu cho lắm, nên mình phải kiểu phủ cả cái cánh tay, rất là vất vả. Thế nhưng mà với những cái hình xăm nhỏ nhỏ xinh và kiểu rất đơn giản như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể che phủ được. Sử dụng ở những cái vùng mà mình ít cử động hoặc là kiểu như ít bị va quệt vào quần áo thì mình nghĩ rằng là nó sẽ giữ được lâu hơn. Và cái độ che phủ này mình hoàn toàn có thể sử dụng để kiểu ví dụ khi một buổi phỏng vấn nào đấy mà mình cần để che đi cái hình xăm trên cổ tay này của mình thì mình hoàn toàn có thể sử dụng để che đi cái hình xăm nhỏ nhỏ trên cổ tay của mình. Thì nó rất là phù hợp với những bạn mà có những hình xăm nhỏ, hình xăm nét mảnh và hình xăm đơn giản. Da mình thì cơ địa khá là lành, thế nên cũng không có một cái sẹo nào để mình có thể test thử cái che sẹo này của nó. Nhưng mà mình tin chắc rằng là nếu mà nó đã che được một cái hình xăm màu đen như trên cổ tay của mình như thế này thì một cái vết sẹo nhỏ nó cũng không là gì cả so với em che khuyết điểm này. Thế nên bạn nào mà đang có sẹo hoặc đang có những hình xăm nhỏ và cần sử dụng để đi học này, hoặc là đi xin việc làm này, hoặc là đi phỏng vấn này thì hãy thử em này xem sao nhá. Không biết sau video này thì các bạn suy nghĩ thế nào về em kem lười cũng như là cái em kem che hình xăm này của Đài Loan. Cá nhân Thỏ thì Thỏ thấy rằng hai sản phẩm này mình đều tương đối ấn tượng, và thực ra là mình có một cái ấn tượng rất là tốt từ cái lúc mà mình thử trải nghiệm nó rồi. Và mình đã trải nghiệm hai em này trước khi mà mình làm video rất là nhiều ngày để mình có thể có một cái nhìn toàn diện và chính xác hơn cho mọi người. Mình hy vọng rằng là những cái ý kiến của mình nó sẽ thực sự có ích cho các bạn, và nếu như các bạn có sử dụng những cái sản phẩm này rồi thì hãy comment cho Thỏ biết ở phía dưới, và mình sẽ hẹn gặp lại mọi người trong những video review lần tới nhá. Xin chào tạm biệt.